chuyên mục Trang thơ của cán bộ, hội viên. Kính thưa quý vị và các bạn, trong chuyên mục Trang thơ kỳ này, tạp chí xin được gửi tới quý vị và các bạn hai bài thơ của các tác giả Nguyễn Trọng Bình, Hội Người Mù huyện Thạch Thất và tác giả Vũ Tý, Hội Người Mù quận Cầu Giấy. Sau đây, mời quý vị và các bạn đến với bài thơ thứ nhất, Mùa hè sống khỏe, tác giả Nguyễn Trọng Bình, Thạch Thất, ngày 15 tháng 5, 2020. Qua xuân vui bước sang hè, ve ngân rơi bước, sập xòe bay ra. Mùa hè đã đến bên ta, như thang thuốc bổ, như quả thiên nhiên. Nắng vàng, mưa ngọc gió tiên, mây bay én liệng, diệu huyền trời cao. Người người ta nhắc nhủ nhau, quý yêu tận hưởng, rạt rào mùa vui. Cây xanh hoa trái đủ mùi, bơi sông tắm biển, du khơi khắp miền. Hướng nằm thoáng mát ngủ yên, nghe chim thức dậy, luyện rèn thể thao. Khí trong hương sớm ngọt ngào, hít sâu thở mạnh, thấm vào tim gan. Chạy đua gió bể mưa ngàn, tu chai nước lọc mà khoan khoái lòng. Hé đông, quay trở về phòng, mày răng tắm gội, lót lòng cơm quê. Tan ca lao động ta về, cháu con chồng vợ, đuề huề dạo chơi. Chân mềm thả bộ nơi nơi, răng thanh gió mát, khí trời bao la. Tới khuya gió lạnh trăng tà, phòng the hương phấn, giấc hoa say nồng. Say trong gió nội hương đồng, tiết hè thanh bạch, sáng trong mọi nhà. Ơn hè mang đến bên ta, trao thang thuốc bổ, trao quả thiên nhiên. Như trao dòng sữa mẹ hiền, nuôi ta sống khỏe, bách niên, trường đời. Bài thơ thứ hai, Tưởng tượng, tác giả Vũ Tý, Hội Người Mù quận Cầu Giấy. Tinh mơ tưởng tượng bình minh, sớm mai lấp lánh muôn hình long lanh. Vạt vườn tưởng tượng mướt xanh, bướm ong bay lượn quanh nhành hoa lan. Nắng xuân ấm áp dịu dàng, sắc hoa tưởng tượng trắng vàng hồng tươi. Dòng sông sóng nước êm xuôi, con thuyền tưởng tượng nhẹ trôi theo dòng. Lúa xanh xanh mướt mênh mông, cảnh tượng cánh đồng thẳng cánh cò bay. Tiết thu tưởng tượng heo may, trái hồng đang đổ, hay hay má đào. Trái tim thổn thức nao nao, yêu thì tưởng tượng thế nào là yêu. Vi vu tưởng tượng cánh diều, hoàng hôn tưởng tượng dáng chiều vàng tươi. Trăng thu tưởng tượng sáng ngời, lung linh vẳng vặc, muôn rơi ánh ngà. Còn như tưởng tượng mẹ ta, chầu nhai móm mém, nước ra đồi mồi. Mỗi khi tưởng tượng em cười, ửng hồng hai má, lúm đôi đồng tiền. Con yêu tưởng tượng như tiên, mặt hoa sa phấn, mắt huyền long lanh. Cuộc đời muôn sắc muôn hình, bấy muôn tưởng tượng đã thành siêu năng.